Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, sau khi Mục Vân từ chối lời mời đến đảo Thiên Luân của thiếu đảo chủ, Bảo tiểu thư liền bảo rằng tuy Luân Vô Thường đã đạt đến vũ tiên cảnh cấp 3 nhưng hắn thù rất dai, nhất định phải cẩn thận. Sau đó Bảo Linh Nhi nói Mục Vân đừng để cô ta phải thất vọng, rồi bảo hắn xuống phòng cô ở vì ở tầng 3 không thích hợp. Lúc này, Mục Vân ngẩn người, vô cùng khó hiểu, không, cái gì? Một lúc sau, khi vào phòng của Bảo tiểu thư, hắn liền nói, ta là hộ vệ, nhiệm vụ bảo vệ sự an toàn của tiểu thư, không phải giúp người giải quyết vấn đề đó. Nghe thấy thế, Bảo Linh Nhi thẳng thừng cãi, ngươi nghĩ gì đấy, ta cần ngươi bảo hộ ta, cho nên ngươi phải ở cạnh ta, nếu gặp nguy hiểm thì ngươi sẽ là mũi nhọn phía trước. Tiếp tục cho đến khi Bảo Linh Nhi đưa Mục Vân vào phòng, hắn mới biết được tại sao mình lại được ở đây. Ngoại trừ căn phòng ngủ chính của cô, còn có một phòng khách, phòng tắm và thư phòng, phòng thiền định và làm việc. Tương đấy cộng lại đã đủ gấp 10 lần phòng Mục Vân ở. Bỗng dưng Bảo Linh Nhi nói rõ, từ hôm nay trở đi, ngươi hãy ở phòng bên ngoài, ta không gọi, ngươi không được phép đi vào, hiểu chưa? Mục Vân cũng nhanh chóng trả lời, ta biết rồi. Nói là thế nhưng trong đầu hắn nghĩ, ngươi gọi ta cũng không đi vào, ai biết ngươi ở đây bên trong nghĩ làm cái gì. Hơn nữa, Mục Vân cũng không quan tâm lắm việc Bảo Linh Nhi muốn làm gì, hắn chỉ cần làm tốt việc của mình là được. Và lại hắn cũng chẳng thể trở về núi Thiên Kiếm, sau khi ra tay với Thạch Phi Du và Tước Thải Y, Thạch gia cùng Thánh Tước môn sẽ không thể nào bỏ qua cho hắn. Mà quan trọng hơn cả là Mục Vân đã lấy mạng của Hàn Thiên Vũ, quay lại đó sẽ chỉ gây tai họa. Chỉ có đi theo Bảo Linh Nhi, cô ta có nhiều quyền lực, sẽ rất thuận lợi cho việc tìm Tần Mộng Giao. Mục Vân đang thẫn người đứng giữa trầm tư thì một giọng nói vang lên, Bảo Linh Nhi từ trong phòng tắm duỗi cánh tay ra khẽ nói, Mục Vân, giúp ta lấy quần áo, ta để ở bên ngoài. Thấy thế, hắn cười nhẹ nói, sao giống tiên nữ vậy, rồi lấy đưa quần áo cho cô ta và lời nói từ trong đó vang lên, cảm tạ. Sau đó, Bảo Linh Nhi mặc bộ đồ mỏng bước ra khỏi phòng tắm, đứng trước mặt Mục Vân với giọng điệu nhẹ nhàng. Mục Vân, hôm nay là ngày đầu tiên chúng ta gặp nhau trong này, chúng ta nên nói chuyện với nhau, tìm hiểu nhau một chút. Hơn nữa ta cũng cần nói cho ngươi biết ngươi nên làm gì. Mục Vân nghe xong cũng không ý kiến gì, hắn nói, sao cũng được. Bảo Linh Nhi lại tiếp tục đi tới thư phòng, trong đó có một chiếc ghế dài, cô ta nằm đó thở dài nói, nay quả là một ngày mệt nhọc. Mục hộ vệ, hãy xoa bóp chân cho ta nhé. Một câu nói ngỡ ngàng lại được thốt ra từ Mục Vân, việc này hình như không phải do hộ vệ làm phải không? Bảo Linh Nhi cười nói rằng, sai rồi, ngươi hiện tại là cận vệ của riêng ta, cho nên ngươi phải làm những chuyện này. Cuối cùng, Mục Vân đành phải chịu và chấp nhận nói, được rồi. Từ trước đến nay, hắn đã có Tần Mộng Giao, Vương Tâm Nhã, còn cả Tiêu Duẫn Nhi với sự việc đau lòng khó nói. Cho nên bây giờ, Mục Vân không muốn dính vào bất cứ chuyện tình nào nữa. Đến đây là hết tập 311 Vô Thượng Thần Đế. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.